Mặt tiền đường Trung Lập nha quý vị. Một lô đất khá là đẹp ha. Đường Trung Lập là hai chiếc xe container né nhau. Ở đây là huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh nha. Đường thông thương hết. Hôm nay Quang Minh sẽ gửi đến toàn thể quý vị các anh chị mình một lô đất khá là đẹp đây. Tổng diện tích là 1.333 m, có 120 m đất thổ cư nha. Chi tiết xây dựng 1/2000 là khu dân cư nha quý vị. Xin phép xây dựng hoàn công thoải mái ha. Đất nền cao ráo, giá cực kỳ yêu thương luôn. Nếu quý vị các anh chị mình đang quan tâm muốn sở hữu cho mình một cái nền đất để làm kho, làm xưởng, làm nhà vườn, làm biệt thự thì hãy xem hết cái video này nha. Quang Minh sẽ đi vào nội dung chi tiết từng vấn đề về pháp lý cũng như là mọi cái thông tin quy hoạch. Quang Minh xin cảm ơn. Xin kính chào và cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị đã quay trở lại với thông tin mua bán nhà đất trên kênh YouTube Bất Động Sản Quang Minh. Kính thưa quý vị, thì ngày hôm nay Quang Minh sẽ cung cấp cho toàn thể quý vị các anh chị mình một cái lô đất. Trước tiên Quang Minh về cái cuốn sổ là cái tính pháp lý của cái lô đất Quang Minh giới thiệu trước ha. Thửa đất số 641 tờ bản đồ số 30. Địa chỉ cái thửa đất của mình là thuộc xã Phú Mỹ Hưng, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Tổng cái diện tích lô đất này là 1.333,6 m quý vị. 1.333,6 m đất trồng cây lâu năm. Cái phần chuyển thổ cư thì cập nhật cái trang sau nha. Tí nữa Quang Minh cung cấp. Đây là cái bản vẽ hiện trạng này, mặt tiền đường Trung Lập nha quý vị. Cái mặt tiền phía trước thì giáp với mặt tiền đường Trung Lập là cái độ xéo nó là 14 m nha. Còn nếu mà quý vị mình căn vuông qua thì nó đâu đó khoảng tầm 13 m mấy tí xíu tới quý vị. Khoảng hơn 13 m. Phía sau thì 13,50 m, phía sau nó thẳng hơn. Dài là 102 m. Đây cái bản tọa độ của cái thửa đất. Mặt tiền đường Trung Lập, xe hơi, xe tải, xe container gì chạy 24/24 ha, thông thường hết. Không có cấm tải, không có cấm công nha quý vị. Cho nên là phù hợp quý vị các anh chị mình mua về làm kho, xưởng, làm biệt thự, làm nhà vườn. 120 m đất thổ cư này là mới chuyển hôm trăm năm nha. Chuyển là ngang 6 m, dài là 20 m. Nằm ngay góc này. Mình cho các anh chị mình xem cái mục chuyển mục đích này. Chuyển tháng 1 năm 2000, đầu năm 2024. Chuyển mục đích sử dụng đất từ 120 m từ đất trồng cây lâu năm thành đất ở tại nông thôn theo quyết định số này. Đây là cái phần chuyển thổ cư. 120 m này là chuyển lên thổ cư rồi thì khi mà quý vị các anh chị mình xin cái giấy phép xây dựng thì cái mật độ xây dựng nó cũng giống y như cái khu dân cư hiện hữu nha quý vị. Còn khi mà chưa chuyển thổ cư thì cái mật độ cho chuyển thổ cư giữa khu dân cư hiện hữu và khu dân cư kết hợp sản xuất, hai cái quỹ đất này nó sẽ khác nhau về cái mật độ chuyển lên thổ cư nha. Còn khi mà chuyển lên thổ cư được rồi, trong những cái năm mà gần đây ví dụ như năm 2020, 21, 22, 23, 24 trở về đây là huyện Củ Chi cho chuyển mục đích sử dụng đất là nó đúng theo quy trình của luật đất đai nha. Đúng theo cái hướng dẫn, cái thông tin hướng dẫn của thành phố, của huyện luôn. Không có được chuyển lên chuyển xuống gì hết. Cho nên là khi mà đã có thổ cư rồi các anh chị mình an tâm. Còn những cái cuốn sổ mà từ năm 2019 trở về trước ha, thì có những cái thửa đất chuyển lên full thổ cư thì khi mà các anh chị mình mua thì nên tìm hiểu lại cái mật độ cho xây dựng trên, ví dụ 1.000 m ngày xưa chưa chuyển full 1.000 m thì bây giờ là mình phải tìm hiểu kỹ là trong cái 1.000 m đó mình được xây dựng nha, được xin giấy phép xây dựng chính là bao nhiêu mét vuông. Các anh chị mình phải biết cái vấn đề đó nha, chứ mình đừng có lập lờ rồi mình cứ nghĩ là 1.000 m là mình cho xây dựng là 80% của 1.000 m là mình xin giấy phép xây dựng chính được 800 m thì cái vấn đề đó là không phải nha.
có những miếng có mà có những miếng không được xin trên cái 1.000 mét thổ cư đó nha quý vị. Đó, các anh chị mình lưu ý nha. Quang Minh nói rất là nhiều lần trong vấn đề này, các anh em mình là mà mua rồi là kiểm tra không có kỹ là có bị rất là nhiều rồi nha. Đây cái phần chuyển mục đích đây. Ở ngoài mà quý vị các anh chị mình nhìn vô là cái vị trí mà chuyển mục đích là bên tay phải nha. Mình xin ở đâu là mình xây ở đó nha quý vị. Lúc đó Quang Minh cái lô này là Quang Minh sẽ chuyển cái thổ cư cho ông anh này. Thì anh hỏi là không biết là giờ xin cái vị trí chỗ nào, thì Quang Minh cũng tư vấn là bên tay phải nha, ngang 6 vô sau vô 20. Thì đây nếu mà mình xây một cái căn nhà mái Thái cũng ok. Còn phía trước đây là làm cái sân cho nó thoải mái nè các anh chị. Quang Minh đo từ đây ra đây nó tới khoảng 15-20 mét á phía trước đó. Rồi bên hông đây còn đây, hông còn một nửa đây, hơn một nửa. Phía sau thì mình làm vườn, làm hồ bơi rồi gì đó tùy. 120 mét này mình xin giấy phép xây dựng 80%, trên 100 mét thì 80 mét. Cái 20 mét của 80% nữa mình xây được 20 mét, xây được 16 mét nữa. Thì tổng cái diện tích này là mình xây được khoảng 96 mét vuông nha quý vị, 96 mét vuông. Đó, xây xong là làm cái nhà mái Thái, làm cái nhà vườn cũng ok rồi. Mình xây xong rồi cái vấn đề mà mái tôn phía trước này, lúc đó là mình xin ở địa phương, mình xin ở xã thì mình lột mái tôn lên. Hoặc là nếu phía sau này mình muốn làm cái gì thêm thì mình xin nha các anh chị. Em nghe chị? Cái bản vẽ em có chụp em gửi cho chị rồi mà. Rồi ok. Khách hàng gọi hỏi mua nhà ở Hóc Môn, cho nên là một khi Quang Minh đã làm những cái video mà chất lượng như này, Quang Minh đều phân tích những cái trình tự mà chuyển mục đích thổ cư nè, rồi vấn đề xin giấy phép xây dựng nè, nó như thế nào. Ở Củ Chi nó rất là phức tạp nha quý vị, rất là phức tạp trong vấn đề mà chuyển thổ cư. Nhiều lúc cứ nhầm lẫn đất nằm trong khu dân cư kết hợp sản xuất khác nha, dân cư mới khác nha, rồi dân cư hiện hữu khác nha, dân cư hiện hữu xen cài dân cư xây dựng mới khác nha. Cái anh hiện hữu nhưng mà anh xen cài dân cư xây dựng mới vô á, hiện tại bây giờ vẫn chưa có giải quyết cho toàn thể quý vị các anh chị mình, cho người dân là chuyển mục đích sử dụng đất nha các anh chị. Đó, còn cái khu dân cư xây dựng mới thì dĩ nhiên là chưa rồi. Đó. Và cái mật độ chuyển thổ cư nữa cũng nằm trong khu dân cư hiện hữu, nhưng mà cái xã này khác, rồi cái xã kia khác, cái vị trí A khác là vị trí B khác nha. Nó có từng khu trong đó hết, chứ không phải là chỗ nào cũng giống nhau. Đó, cho nên các anh chị mình lưu ý những cái lô đất mà ngày xưa mà chuyển full thổ cư á, rồi lên là tách lô ra là các anh chị mình giờ mua ngang năm dài 30, 25, 20 á, mà nằm trong khu dân cư hiện hữu thì Quang Minh cũng không có gì để đáng nói nha. Còn mà nằm trong khu dân cư kết hợp sản xuất, các anh chị mình phải lưu ý một điều á, là 100 mét thổ cư đó nên tìm hiểu là cho xây dựng bao nhiêu nha. Cái trường hợp mình cứ nghĩ mình mua về rồi là mình xin giấy phép xây dựng được nhiều thì lúc đó mới vỡ lẽ ra là không có đủ diện tích mình xây dựng, thì lúc đó cũng không có kêu ai và nói ai được đâu. Mình đã công chứng sang tên là tiền chung rồi, cập nhật sang tên mình rồi, thì lúc đó không có kêu ca gì ai hết. Cho nên các anh chị mình phải tìm hiểu kỹ nha. Bây giờ Quang Minh sẽ đi vào cái thông tin quy hoạch, cái chi tiết xây dựng cái lô đất này cho quý vị các anh chị mình nắm. Thửa đất là 641 tờ 30, xã Phú Mỹ Hưng. Trước tiên Quang Minh vào cái bản đồ xã Phú Mỹ Hưng này, tờ 30, thửa 641. Đây quý vị, thửa 641 đây. Có nhiều anh chị là theo dõi cái kênh Quang Minh rất là lâu rồi, mà khi đi mua đất rốt cuộc cũng bị dính, mua một cái kênh khác và anh chị khác, cho nên là họ tư vấn không kỹ thì bị thôi.
có nhiều cái lô mà ngày xưa full thổ cư rồi mà bây giờ nó thay đổi quy hoạch là vô quy hoạch luôn nha quý vị, chứ không phải không có nha. Trong quỹ đất Quang Minh thì rất là nhiều, nhưng mà cũng đâu có nhiều thời gian mà lô nào cũng quay và phân tích lên đây cho toàn thể quý vị các anh chị mình xem đâu. Quy hoạch xây dựng nông thôn mới xã Phú Mỹ Hưng, điểm dân cư nông thôn số A. Ký hiệu cái khu này là số 104. 104. Chi tiết xây dựng 1/2000 đây. Từng số hết nè. Từ 01 tới 151. Là toàn bộ xã Phú Mỹ Hưng này, 152 lần, 152 khu. Của mình 104. 104 đây. Mấy đại ca làm thông tin, làm cái quy hoạch chi tiết cũng bất cờ lắm. Dọc theo cái đường trung lập đây á, bên đây khu dân cư hiện hữu, bên đây thì khu dân cư kết hợp sản xuất. Tí nữa Quang Minh quay nè, Quang Minh quay review chi tiết cụ thể hết cái đường trung lập đây, cái đoạn ngay chỗ cái vị trí đất các anh chị mình xem. Nhà ở bên đây còn nhiều hơn nữa nè, nhà ở bên đây nè, cái khu bên đây nè, nhà còn nhiều hơn cái khu đối diện, mà cái đối diện thì mấy ảnh để là khu dân cư hiện hữu, còn bên đây là dân cư kết hợp. Dĩ nhiên những cái quỹ đất mà nó có chi tiết xây dựng rồi á, thì sau này không sớm thì muộn thì Quang Minh nghĩ cũng quy về một mối là khu dân cư hiện hữu thôi, tại vì nhà người ta ở ổn định từ xưa đến giờ rồi, đất Củ Chi nó khá là rộng, cho nên là bây giờ mấy ổng tính là khu dân cư hiện hữu bao nhiêu đây thì, nhưng mà vẫn là vẫn xây dựng chưa hết các anh chị đó. Nói chung là dân tập trung về đây chưa có đông lắm, cho nên là khu dân cư hiện hữu bây giờ vẫn chưa sử dụng hết. Chứ nếu mà sau này khu dân cư sử dụng hết rồi á, thì từ đây vô đây là có bao nhiêu, có mấy chục mét nè đó, có mấy chục mét thôi, anh sử dụng hết cái phần hiện hữu này rồi á, mà dân đã đông rồi, bắt đầu anh cũng mở rộng ra cái khu dân cư kết hợp sản xuất này thành hiện hữu luôn, chứ không có chạy đi đâu mà khỏi hết. Giống như Hóc Môn năm 2023, xã Tân Thứ Nhì, Xuân Sơn, Đông Thạnh, Thớm Thôn, những cái quỹ đất mà khu dân cư nằm gần ruộng mà khu dân cư kết hợp sản xuất y như vậy nè, nó thành giờ là nó thành đất ở hiện trạng hết. Đó là mở rộng khu dân cư ra. Đất ở hiện trạng là đất ở hiện hữu á. Hóc Môn dùng cái từ đất ở hiện trạng, sau này thay đổi 4 xã năm 2023 thì nó mở rộng cái khu dân cư ra thì đặt là dân cư ở đất ở hiện trạng, nhưng mà đó là mình hôm nay thì là gọi là đất ở hiện hữu á, cho nên là cho chuyển lên full thổ cư rồi phân lô tách thửa. Nếu mà có đường hiện hữu nhà nước thì bình thường, còn làm dự án phương án thì mấy năm nay ngưng rồi. Đó lô đất của mình đây các anh chị, thửa 641 nè. Cho nên là các anh chị mình khi mà đi mua đất, đi xem đất, đặc biệt Củ Chi nó xa, đường xa, quỹ đất thì còn quá nhiều. Anh em cứ đăng lên đó là khu dân cư á, có nhiều cái qua mình lướt Facebook, lướt Zalo thấy rẻ lắm. Riêng bản các anh chị mình thấy rẻ, các anh chị mình không có phai hoạch, các anh chị mình không biết đâu. Quang Minh mà cái nào mà thấy rẻ là có vấn đề, ngồi máy kiểm tra liền là nằm ngoài khu dân cư hết. Mà ngoài khu dân cư đồng nghĩa với việc ngoài khu dân cư, kể cả phủ hồng luôn, màu hồng luôn. Các anh chị cứ hay nói là phủ hồng khu dân cư, nhưng mà bây giờ mua cũng trồng cây không có giải quyết được vấn đề gì cho chuyển thổ cư hết. Mấy năm trước thì có những cái mà chưa có chi tiết phủ hồng đó là có những cái sổ là sở người ta vẫn cấp phép rồi, vẫn huyện cấp phép rồi, hoàn công xuống sở luôn, vẫn ra sổ hồng được bình thường anh chị mấy năm trước. Còn bây giờ là no nha. Đó các anh chị mình nên lưu ý cái vấn đề này. Ký hiệu lô đất của mình nè, đây cái màu này, đất ở nông thôn kết hợp sản xuất nè, còn đối diện là đất ở nông thôn hiện hữu nè. Đó, đường trung lập đây, cái hướng này là hướng đi ra đường tỉnh Lộ 7. Bên đây thì bên đây là dân cư hiện hữu, bên đây là kết hợp sản xuất. Đó, cùng một cái con đường trung lập mà ảnh ngắt khúc ra, bên đây hiện hữu, bên đây kết hợp, rồi cái lại đây cái bên đây kết hợp, bên kia hiện hữu.
Đường này là đường Võ Thị Bàng nè. Ngoài đây Quang Minh có một căn nhà là ngang 7 nè, khu dân cư hiện hữu nha, ngang 7 dài 75, có 120 m đất thổ cư, có căn nhà giá ngoài 3 tỷ tí xíu nha. Quang Minh chính chủ, các anh chị mình ai quan tâm thì cứ vào Zalo, Quang Minh sẽ cung cấp. Mấy năm nay nói chung thì tình hình nhà đất nó cũng bán thì cũng có lời đó mà cũng không có bao nhiêu. Mấy năm nay Quang Minh để im, cứ từ từ đi. Đường nào nhà đất năm nay cũng lên, hoặc năm sau cũng lên, không có đứng hoài đâu. Năm nay đâu bữa là họp thủ tướng là có cái giải pháp là bơm ra 2,5 triệu tỷ đến 3 triệu tỷ đồng ra nền kinh tế để kích cầu nền kinh tế. Trong khi đó là phải kiềm chế lạm phát nha. Đó, một cái con số khá ấn tượng như thế này mà bơm ra thị trường thì dĩ nhiên sẽ đầu tư vào bất động sản để cho doanh nghiệp bất động sản vay, rồi doanh nghiệp nói chung làm ăn tất cả mọi ngành nghề tiếp cận với cái số tiền này với cái lãi suất là ưu đãi thấp hơn. Đó là những cái thông tin Quang Minh biết. Quang Minh hy vọng là trong năm nay cái tình hình nhà đất nó sẽ khả quan, và chúc cho toàn thể quý vị các anh chị khi đang xem video Quang Minh nếu mà mua bên kênh Quang Minh thì Quang Minh hỗ trợ các anh chị mình xem quy hoạch nè, rồi hỗ trợ đăng bộ sang tên nè. Còn muốn xin giấy phép xây dựng hoàn công hay gì đó, Quang Minh sẽ hỗ trợ chuyển mục đích nè. Nói chung là chắc ăn nữa là trước khi mua đất Quang Minh cũng là đem cái máy lên định vị đo đất cho quý vị nó chính xác cái vị trí đất của mình, xem có cắn ranh cắn thửa gì không. Đó, mong rằng quý vị các anh chị mình ủng hộ Quang Minh nha. Còn nếu mà mua những anh chị em bên kênh khác, môi giới khác thì Quang Minh chúc cho toàn thể quý vị các anh chị mình mua được những cái mảnh đất, cái căn nhà thật là ưng ý, rõ ràng về pháp lý cũng như là mọi cái thông tin quy hoạch. Cứ bám theo cái chi tiết xây dựng 1/2000 mình mua nha các anh chị. Bây giờ cứ phủ hồng, phủ trắng, phủ đỏ gì cũng chưa có cho các anh chị mình chuyển mục đích sử dụng đất đâu. Mới trưa đây có một em đưa ra một lô ở trên, cũng ở trên cái Phú Mỹ Hưng này nè, đường là đường trải đá, xe hơi chạy thoải mái, ngang 20 sau 50. Đó, nó là khu dân cư phủ hồng đó, đúng là thực tế là phủ hồng đó. Phủ hồng là có chức năng là ONT, nhưng mà giờ chưa có cho chuyển mục đích sử dụng đất đâu, có nghĩa là chưa có chi tiết quy hoạch xây dựng thì chưa có cho giải quyết cho anh chị mình chuyển mục đích sử dụng đất nha. Giá nhiều con tỷ rưỡi, quá bèo luôn. 1.000 m, 1024 m, 1 tỷ 500 triệu trên xã Phú Mỹ Hưng này, đường ô tô luôn, chạy thoải mái luôn, phủ hồng đó. Các anh chị mình nếu có tiền nhàn rỗi mà nhìn nhận đúng về cái tính pháp, cái thông tin quy hoạch nó, các anh chị của mình mua thì ok. Để 1-2 năm nhà nước thay đổi quy hoạch thì mình chuyển lên thổ cư, mình làm căn nhà vườn mình giải trí cũng quá là ok. Có 1 tỷ rưỡi, hơn 1.000 m² luôn, 20-50 vuông vức luôn, đẹp như bức tranh đó. Ok, bây giờ con Minh sẽ review cái vị trí cái lô đất nè, xung quanh đường xá nó như thế nào cho toàn thể quý vị các anh chị mình xem tiếp nha. Các anh chị nhớ cho Quang Minh một like, cũng như là anh chị nào chưa đăng ký kênh Quang Minh thì ấn vào cái chữ đăng ký kênh bên góc phải bên dưới màn hình này để tiện theo dõi những cái video mà sớm nhất từ kênh bất động sản Quang Minh. Uy tín tạo niềm tin, luôn luôn đặt lợi ích khách hàng lên trên hết. Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị rất là nhiều. Vâng, và tiếp theo Quang Minh sẽ quay cái vị trí thực tế cái lô đất Quang Minh đang giới thiệu cho toàn thể quý vị các anh chị mình xem qua. Đây là mặt tiền đường Trung Lập nè quý vị, mặt tiền đường Trung Lập. Cái hướng này là cái hướng mình đi về đường tỉnh Lộ 7 nha, trên đó là xã Trung Lập Thượng. Còn cái vị trí này là xã Phú Mỹ Hưng, đường Trung Lập. Hướng này là hướng đi đường tỉnh Lộ 6, tỉnh Lộ 6 nha các anh chị. Đây hình ảnh thực tế cái lô đất của mình đang chào bán đây. Mình mời toàn thể quý vị các anh chị mình di chuyển vào bên trong ha. Đó, chiều ngang theo cái mặt tiền đường Trung Lập này là 14 m nha quý vị. Chiều sâu xuống là 102 m ha. Và mình nhắc lại là tổng cái diện tích khu đất này là 1.333 m, có 120 m đất thổ cư ha. Mới vừa chuyển thổ cư xong. Đó. Qua tới đây là 14 m chiều ngang. Đất mình nền cao ráo ha. Ngày xưa ở đây có một cái nhà cấp 4 nhưng mà sau này tháo dỡ
để chuyển lên thổ cư ở quý vị. Bây giờ để chuyển mục đích sử dụng đất. Kế bên là một cái nhà vườn của các ông chú này. Hát lại dòng đò đưa. Alo. Ồ má, sáng nay anh lên mà nãy vô là 5-6 người nó nằm ở đó luôn, vô gặp con chủ nhà mấy ngày. Ông nội kia nói chắc mua rồi, coi gì nữa, coi thôi anh đi ra để coi tới tình hình sao một xíu nữa, mà nếu mà trường hợp mà người ta chưa có giao dịch thì anh quăng vô lại tình hình thứ sao, chứ bây giờ biết sao. Khả năng là cái đó là chắc ngày nay nữa là chắc nó giao dịch nó thấy anh lên là nó sợ này kia cái nọ ABC, nó lo nó chốt liền, dễ gì mà nó buông. Đẹp không đẹp? Hai mặt tiền ngon quá trời quá đất. Nguyên một cái vườn ở bên sau, nguyên một cái vườn cây ăn trái người ta trồng cũng khá là lâu năm rồi, cũng ngon lành lắm. Cái nhà cấp 4 nền nó cao quá trời cao luôn, đẹp. Anh đang của chi đây, anh đang quay phim cái miếng đất đang cái rồi, để tình hình xíu nữa coi tình hình sao, rồi có gì nếu chưa mua anh quăng vô lại nói chuyện thứ sao. Rồi ok. Còn mình sorry mọi người nha, em nó điện cho Quang Minh. Sáng nay lên xem cái nhà vườn kia tính là chốt luôn, nhưng mà lên là gặp 3-4 khách hàng đang ở trong nhà xem, cho nên là Quang Minh đi ra không có vô để nói chuyện được. Quang Minh chạy ra đây quay cái miếng đất này cho quý vị các anh chị mình xem. Đó, như Quang Minh đã thông tin cái video trước là ngày 11 tháng 2 vừa rồi là Thủ tướng Chính phủ họp với 4 cái ngân hàng nhà nước và tất cả các cái ngân hàng thương mại cổ phần về cái giải pháp là năm nay có thể là bơm ra nền kinh tế là khoảng 2,5 đến 3 triệu tỷ đồng. Đó là một con số khá ấn tượng ha, để tạo đà cho sự phát triển kinh tế của đất nước. Một khi mà cái số lượng tiền lớn mà bơm ra thị trường, gồm có đầu tư công nè, rồi cho vay bất động sản, và các doanh nghiệp thì khả năng sẽ tiếp cận được cái đồng vốn với cái lãi suất thấp. Thì Quang Minh nghĩ là năm nay sẽ một năm thị trường bất động sản nói riêng và tất cả các ngành nghề khác thì sẽ có nhiều cái chuyển biến tích cực. Đó là như cái nhìn nhận của Quang Minh ha. Còn mọi vấn đề ABC tình hình như thế nào thì Quang Minh chưa dám khẳng định. Thì quý vị các anh chị mình nếu có cái thông tin gì hãy để lại cái comment bên dưới ha, bên dưới video này, cho mọi người khách hàng khán giả cùng biết để nhìn nhận cái vấn đề thị trường, để đưa ra một cái giải pháp và cái vấn đề chính xác nhất trong vấn đề làm ăn kinh tế của mình. Mình xin cảm ơn mọi người đã để lại cái nhận xét bên dưới. Đi vào cái công việc thì vừa rồi là Quang Minh đi ra phía sau đất ha. Phía sau đất là có hàng rào ranh giới rồi, rõ ràng hết rồi nha các anh chị. Đó, đất này là hai bên có ranh giới rào ngon lành hết. Các anh chị mua về thì làm cái nhà vườn nè, hoặc làm một cái kho, làm cái kho nhỏ nhỏ trên tổng cái diện tích là 120 m² thổ cư vừa chuyển xong thì mình xin giấy phép xây dựng hoàn công bình thường thôi. Sau này nếu muốn lên thêm thổ cư nữa thì mình liên hệ bên tổ tiếp nhận của Ủy ban Nhân dân huyện xem đất mình có lên được thổ cư nữa hay không, mình chuyển tiếp nữa thôi. Đó, đất mình cao ráo ha. Quang Minh xin thông tin cái giá bán lại là 6 tỷ 200 triệu đồng còn thương lượng nha.
Miếng đất này thực tế ngày xưa là của Quang Minh. Quang Minh chia sẻ thật luôn, thì các anh chị mình cứ mua là không có vấn đề gì về pháp lý ha. Và cái thông tin quy hoạch thì các anh chị mình an tâm. Đó, Quang Minh đã kiểm tra rồi. Quang Minh mua xong rồi có bán lại cho ông anh quen. Thì bán này cũng khá là lâu rồi. Anh cũng tính mua để dành đây, nhưng mà cũng kẹt một số công việc cho nên là cần thanh lý cái miếng đất này. Đó, mong rằng các anh chị mình khi xem cái video này rất rõ ràng chi tiết và cụ thể rồi, thì nếu mà yêu thích thì alo cho Quang Minh để Quang Minh dẫn đi xem thực tế nha. Nó khá rõ ràng và chi tiết cụ thể như thế này rồi đó. Mật độ dân cư là nó như thế này. Hiện tại là xã đang làm nông thôn mới, ở trong đó cái đường ngày xưa đường đá, mà bây giờ người ta đã làm cống hai bên rồi chuẩn bị đổ nhựa luôn quý vị. Không biết các anh chị mình còn nhớ không, dưới đây nè, ngay chỗ đây hồi là một nền dưới đây là ngang 11 nè. Lô dưới đây cũng 1.001 mét này, ngày xưa cũng Quang Minh mua rồi Quang Minh bán cho cái ông bạn ở Bình Dương. Vừa rồi là Quang Minh cũng chuyển cho ảnh 100 mấy chục mét thổ cư nè. Đó, các anh chị mình mua đất Quang Minh thì sau này chuyển thổ cư như thế nào đó, Quang Minh hỗ trợ mà chuyển mục đích cho các anh chị. Đó, ngày xưa là có cái nhà cấp 4 này nè, ngày xưa có căn nhà cấp 4 này, nhưng mà khi mà chuyển lên thổ cư đó thì phải tháo tôn ra mới cho chuyển mục đích lên quý vị. Còn nếu mà để cái máy tôn này thì mấy anh trừ cái diện tích xây dựng này ra, thì trong khi đó thì mình chuyển cái thổ cư nó khá là ít, cho nên là vừa rồi Quang Minh dỡ cái máy tôn ra mới chuyển lên thổ cư được. Cái miếng này là ngang 11, cũng sâu 102 mét y vậy đó. Thằng em ngày xưa trồng mai ở đây, mà ngày xưa trồng ở bên cái đám cái miếng 1.333 mét á, chứ mai bển rồi bán rồi xong rồi sinh qua đây nó để mai. Cái thực tế cái chủ miếng đất này là bây giờ là một người bạn ở Bình Dương. Còn mình bán cho bạn ấy là nay cũng 3 năm rồi, mới chuyển thổ cư năm vừa rồi, nhưng mà giờ chưa có ý định bán nha, chỉ bán lô này thôi, ngang 14. Đó là những cái chia sẻ nha. Các anh chị mình muốn mua đất Củ Chi mà chuẩn về pháp lý và cái thông tin quy hoạch, và về vấn đề là giấy phép xây dựng, rồi cái mật độ xây dựng bao nhiêu, rồi chuyển thổ cư mật độ được chuyển thổ cư bao nhiêu, thì mấy vấn đề đó Quang Minh sẽ tư vấn và hỗ trợ cho quý vị các anh chị mình một cách là chuẩn chỉnh, không có thể sai lầm được trong cái vấn đề về pháp lý và cái thông tin quy hoạch, cũng như là chuyển mục đích sử dụng đất và giấy phép xây dựng nha quý vị. Có những điều Quang Minh muốn chia sẻ lên, nhưng mà cũng về vấn đề nhạy cảm thì công việc phần ai nấy làm, nói nhiều quá thì nhiều lúc cũng ảnh hưởng tới cái nồi cơm của anh em làm nghề, cho nên là Quang Minh cũng chia sẻ sơ thôi. Còn các anh chị mình muốn nắm rõ thì cứ đến với kênh Bất Động Sản Quang Minh đi, cứ thường xuyên theo dõi thì có những cái phân tích và cái nhìn nhận và cái chia sẻ rất là tích cực. Mong rằng mọi người ủng hộ kênh nha. Bấm vào cái nút đăng ký kênh bên góc bên phải màn hình bên dưới á, bấm vào đăng ký kênh và cho Quang Minh một like đi, để ủng hộ Quang Minh làm có cái động lực Quang Minh sẽ ra những cái video chất lượng để cho mọi người xem tham khảo và có cái nhìn nhận chính xác nhất về thị trường nhà đất, cũng như là cơ hội mua được những cái bất động sản đẹp giá rẻ từ kênh Bất Động Sản Quang Minh. Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Để kết thúc cái video này, Quang Minh xin chúc cho toàn thể quý vị các anh chị được dồi dào sức khỏe, làm ăn gặp nhiều may mắn và thành công trong cuộc sống. Xin kính chào và hẹn gặp lại.